chào các bạn trải nghiệm của A Khen Hương. Thì hôm nay mình đi với ba mình đi mua bánh với cà phê với mẹ. Và đây là bánh của mình. Còn đây là cà phê của mình, của ba mình. Rồi hôm nay thì con thấy ở ngoài trời có lạnh không Khang? Hơi lạnh thôi hả? Welcome to Life in Happy Country Channel. Xin chào cả nhà đã trở lại với kênh Cuộc Sống tại Quốc gia Hạnh Phúc. Video hôm nay mình sẽ chia sẻ cho cả nhà những cái hiện tượng mà những cái cảnh mà khi mà chuyển đổi giữa từ mùa đông sang mùa xuân ở tại Phần Lan này, và cảm nhận của mình về 6 tháng mùa đông mà gia đình mình đã trải qua bên đây như thế nào. Thì mọi người nhìn thấy á, cái con đường này nè, ngày trước á, là mọi người thấy là tuyết phủ đầy hết rồi, còn bây giờ á, là tuyết đã tan dần rồi, và để lộ ra những cái mặt đường như thế này nè, mình sẽ quay cận cảnh cho mọi người nhìn thấy ha. Rồi ở đây á, thì nó sẽ lộ ra những cái cỏ, mọi người nhìn thấy đó, rất là nhiều cỏ luôn. Thì mình mới đầu mình không biết, mình cứ tưởng là cỏ nó sẽ chết đi vì lạnh quá mà đó, nhưng mà thì ra là cỏ nó vẫn sống tốt ở dưới cái mặt đường này, và chỉ cần tuyết tan là nó mọc lên. Rồi còn thêm một cái nữa, đó là mọi người thấy sỏi ở trên đường rất là nhiều luôn. Đó chính là người ta rải này nè, để cho xe chạy á không có bị trơn trượt cái bánh, mình đi cũng không bị trơn trượt nữa. Và bây giờ á, thì nó lại lên, và thời gian tới á, là người ta sẽ có những cái chiếc xe, người ta đi hút những cái sỏi này lên, quét đường và hút lên để cho nó đỡ bụi đó. Còn ở dưới đây là cỏ bắt đầu là lộ lên, rồi những cái cây á, thì bắt đầu á, là đâm chồi ra để mà đón cái mùa xuân. Thì mọi người cũng chia sẻ là mùa xuân ở bên đây rất là đẹp, cây cỏ rồi mọc xanh tươi lên hết. Và thêm một cái nữa là mọi người đang biết á, bây giờ là mấy giờ không? Bây giờ cho mọi người nhìn trước ha, để mọi người thấy là cái mặt trời đây, mặt trời đang ở cái hướng này á, nếu mà ở bên mình á, thì chắc tầm đâu đó là 4 giờ chiều đó. Nhưng mà ở bên Phần Lan á, thì mình cho cả nhà cùng xem, bây giờ là 18 giờ 38 phút và nhiệt độ ngoài trời bây giờ đang là 7 độ C, rất là ấm áp luôn, và mặt trời rất là nhiều. Và mặt trời á, cũng chưa có lặn đâu, phải tới hơn 8 giờ thì mặt trời mới lặn. Đó là khi mà mùa xuân tới á, thì cái mặt trời ngày dài lắm, tới tháng 6 là đỉnh điểm luôn, là khoảng 11 giờ đêm thì mặt trời mới đầu lặn, và 2-3 giờ sáng là mặt trời lên lại rồi. Đó là cái sự thú vị ở bên những quốc gia Bắc Âu. Còn video hồi trước mình có chia sẻ cho cả nhà là đêm dài ngày ngắn, có nghĩa là khoảng 3 giờ chiều thôi là trời tối hù rồi, và khoảng 10 giờ sáng á, mặt trời mới lên, thì nó bù trừ cho nhau. Và bây giờ á, là mình hấp thụ vitamin D rất là nhiều luôn. Và ở đây thì cái sân cỏ nè, mọi người thấy nó đã lộ lên cái sân cỏ luôn rồi, không còn chơi trượt băng ở đây được nữa. Rồi ở trên kia cũng vậy, một cái sân trượt băng á, thì người ta cũng sẽ chuẩn bị chuyển qua thành cái sân chơi bóng rổ để cho mọi người chơi vào cái mùa xuân này. Rồi tuyết này á, thì chắc là một tuần lễ nữa thôi là tan cũng hết, và người ta cũng có những cái máy á, mà người ta đi xúc tuyết này nè, để mà đi bỏ đi nếu mà những cái chỗ nào có những cái đống tuyết cao á. Rồi ở đây là mọi người nhìn thấy là sẽ có những cái máy tập thể dục ở đây nè. Thì chúng ta có thể ra đây để mà chơi tập thể dục vào mùa xuân, mùa hè và mùa thu. Khí hậu nó sẽ ấm áp hơn. Rồi những cái đám tuyết như thế này nè, đó là người ta sẽ có những cái xe người đến, người ta xúc nó đi và người ta bỏ đó, để nó tan chắc không nổi đâu, cho nên là người ta phải xúc đi, và người ta sẽ có một cái nơi để mà bỏ nó. Những sân chơi của các bé ở sau lưng trường nè, là trường của con mình đi học á, thì bây giờ nó cũng đóng thành đá hết rồi, các bé cũng khó chơi rồi nó cũng lộ sình lên á, nó cũng khá dơ. Thì bây giờ mình sẽ cho mọi người đi vào để cho mọi người cùng xem cái sân trượt băng lúc trước. Đây là cái hai cái container để mà thay đồ ở trong đó. Sân trượt băng á, thì nó đã thành sân đá banh rồi, còn ở đây cũng là một cái sân trượt băng nữa nè.
đó, thì bây giờ nó đã thành cái sân chơi bóng rổ rồi. Thời gian tới thì người ta sẽ dẹp cái rào trắng này và người ta sẽ lắp những cái rổ lên để cho mọi người có thể chơi bóng rổ ở đây. Rồi thì đó là những cái hiện tượng, những cái cảnh sắc mà giữa mùa đông chuyển qua mùa xuân. Rồi còn về cái cảm nhận của gia đình mình sau khi mà 6 tháng sống tại Phần Lan này vào mùa đông thì như thế nào, thì có những cái bất lợi, có những cái khó khăn, đó chính là lạnh quá nè, đi ra đường phải bận nhiều đồ nè. Rồi thứ hai là do trời lạnh quá nên là cũng ít đi ra đường nè, ít đi chơi được hơn nè. Rồi đêm nó dài quá nè, đó nên là ở nhà nhiều quá cũng mệt mỏi quá nè. Đó, có những cái khi mà bão tuyết hay là những cái gì đó nhiều quá thì mình mỗi ngày ra đường mình phải coi cái thời tiết khí hậu trước khi để mình bận đồ, mình đeo theo bao tay này nọ đồ đó. Đó là những cái khó khăn. Không chạy xe đạp được nè, xe phải thay đánh mùa đông và chạy chậm hơn nè. Đó là những cái khó khăn về mùa đông. Còn nó cũng cho mình lại những vấn đề, đó là cho mình được một cái cảnh sắc rất là đẹp, một cái trải nghiệm mà ví dụ như mà ở Việt Nam á, mà thấy mà tuyết rơi về chắc là hiếm lắm. Lên Sapa có thể là chỉ là sương động thôi chứ cũng không tới là tuyết rơi nữa. Rồi cho mình được cái những cái trò chơi thú vị về mùa đông ở bên đây. Đó, nhiều thời gian ở trong nhà hơn để làm nhiều cái việc mà mình chưa có thể làm được trong những cái ngày bận rộn của mình. Đó, rồi vì cái quốc gia nó có những cái khắc nghiệt như vậy, dẫn đến là chính phủ sẽ hỗ trợ cho người dân nhiều hơn để cho đất nước tốt hơn, và người dân sẽ muốn ở lại đất nước này nhiều hơn, lâu hơn, để quốc gia nó không có bị thiếu dân số. Đó, thì dẫn đến là mình cũng được nhận được rất là nhiều cái lợi từ chính phủ đến cho người dân. Rồi bởi vậy tại sao Phần Lan là cái quốc gia hạnh phúc nhất thế giới trong 6 năm liền. Đó, cái nào nó cũng có cái mà hai mặt của nó hết. Thì nếu mà chúng ta ở đây lựa chọn cái sự khắc nghiệt này, mà thực tế thì cũng không khắc nghiệt lắm đâu, nó chỉ là một cái sự trải nghiệm hơi xíu thôi. Giống như là mình đó, mùa mưa nó kéo dài quá thì mình hơi bất lợi xíu, nó kiểu vậy. Nhưng mà mình lại nhận được nhiều thứ. Còn ví dụ như mình ở một số đất nước khác thì cũng có nền giáo dục tốt, cũng có xã hội văn minh tốt, nhưng mà chi phí sống ở những đất nước đó cũng rất là cao. Nó dẫn đến cho mình sẽ bị áp lực trong cuộc sống, stress về chi phí. Nếu mà mình không có những cái thu nhập tốt á, thì cái chi phí mình nó lớn, rồi nó sẽ tạo ra cái sự chênh lệch giữa giàu và nghèo nữa. Còn ở Phần Lan này á, thì cái sự chênh lệch giữa giàu và nghèo thì nó sẽ ít hơn. Đó, nó cũng có cái hay của nó. Khi mình nói chuyện thì mọi người thông cảm một xíu quá, mình không có nhìn vào camera được nhiều á, là bởi vì mình phải đi đường, mình coi đường. Rồi thứ hai là nắng mặt trời nó chiếu vào con mắt á, nên mình hay nhìn qua chỗ khác để cho nó đỡ chói. Mình muốn đến những quốc gia mà ấm áp hơn, đẹp hơn, có nhiều cái xã hội tốt hơn, y tế giáo dục tốt hơn, thì mình phải áp lực với cái chi phí cuộc sống cao hơn. Đó. Còn ở Phần Lan này thì nó sẽ nhẹ hơn, thì mình phải đánh đọ, mình phải chịu áp lực với cái khí hậu và nó kéo dài hơn những quốc gia khác khoảng đâu đó 2 tháng. Rồi còn mình ở những quốc gia mà ấm áp hơn nữa, mọi thứ nó dễ dàng hơn á, thì con người đông quá, chính phủ sẽ ít hỗ trợ được mình nhiều hơn, thì cuộc sống của mình nó không được tốt bằng. Rồi khí hậu môi trường do con người nhiều quá tạo ra cũng sẽ bị ảnh hưởng, nó không có tốt lắm cho con cái mình và cho cả bản thân của mình về sức khỏe sau này nữa. Thì mỗi cái nó đều có cái ưu và nhược của nó, tùy theo chúng ta lựa chọn thôi. Cái mà chúng ta muốn hướng đến lâu dài nó là cái nào. Và ở Phần Lan này ngôn ngữ giải quyết được nè, trời lạnh này giải quyết được nè. Đó, rồi mọi thứ thì khác thì sẽ rất là tuyệt vời, vì chính phủ đã giải quyết ngược lại cho chúng ta. Cho nên là đó là cái sự nhìn nhận của gia đình mình để mà lựa chọn đất nước Phần Lan này. Đây ở phía trên đây là những đứa con của mình đang ở trên thì vòng. Chào con. See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us.